Hỏa ngục Bakhmut tiếp tục sục sôi, phe Nga tuyên bố kiểm soát 75% thành phố, tàu Ukraine phá tung tòa thị chính trước khi rút lui. Newsweek đăng tải video cận cảnh UAV Ukraine phá tan khí tài mệnh danh là nữ hoàng bộ binh của Nga. Tài liệu rò rỉ hé lộ bom lượn thông minh của Mỹ không phát nổ khi triển khai ở Ukraine. Điện Kremlin nói phương Tây mắc bệnh đổ mọi thứ lên đầu Nga. Chuyện gì đã xảy ra? Một số tin tức đáng chú ý khác. Tàu sân bay Sơn Đông của Trung Quốc tham gia tập trận quanh đảo Đài Loan. Nga tuyên bố ủng hộ các cuộc tập trận của Trung Quốc. Cựu quan chức Mỹ nói quân đội Trung Quốc dự định phô trương sức mạnh khắp châu Á. Trinh sát cơ Mỹ bay qua bán đảo Triều Tiên giữa căng thẳng. Ấn Độ chọc giận Trung Quốc, nhấn mạnh không ai có thể xâm phạm một tấc đất của nước này. Tổng thống Biden khẳng định tái tranh cử vào năm 2024. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thời sự quốc tế. Những tin tức đáng chú ý liên quan đến xung đột ở Ukraine cùng nhiều diễn biến khác khuấy đảo cán cân thế giới sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Hỏa trận Bakhmut tiếp tục sục sôi sau khi có nhiều thông tin cho thấy Moscow đã lấy lại động lực chiến đấu và bắt đầu tấn công dồn dập. Hôm 10 tháng 4, lãnh đạo khu vực Donetsk do Điện Kremlin hậu thuẫn tuyên bố lực lượng Nga đã kiểm soát hơn 75% Bakhmut. Thời gian qua, Moscow đã ra sức siết vòng vây đối với thành phố này. Reuters bình luận, trận chiến giành Bakhmut là một trong những trận đấu đẫm máu nhất trong cuộc xung đột kéo dài ròng rã 13 tháng giữa Nga và Ukraine. Thậm chí, chiến địa hoang tàn nơi đây còn được ví như thế chiến thứ nhất, lực lượng đôi bên đều hứng chịu thương vong lớn. Trong video công bố trên Telegram, lãnh đạo khu vực Donetsk do Nga bổ nhiệm Denis Pushilin đã đến thăm Bakhmut. Video cho thấy ông Pushilin mặc áo giáp, đứng giữa đống đổ nát và những tiếng nổ vang rền. Chia sẻ với kênh truyền hình Russia 24 của Nga, vị quan chức nói, "Tôi khẳng định chắc chắn rằng hơn 75% thành phố Bakhmut đã nằm dưới sự kiểm soát của chúng tôi. Dù vậy, ông vẫn lưu ý còn quá sớm để kết luận về tình hình ở tử địa này." Quan chức phe ly khai thân Nga cũng cho biết quân đội Ukraine đã cho nổ tung tòa thị chính ở Bakhmut khi rút lui. Khi đích thân đến thăm Bakhmut, tôi đã tận mắt chứng kiến khung cảnh hoang tàn ở đây. Các chiến binh Wagner đã giương cờ tại tòa nhà hành chính. Nơi này đã bị Ukraine phá tung trước khi rút lui và nhường đường cho các cuộc tấn công của chúng tôi, ông nói. Nga cho biết việc giành được Bakhmut sẽ là đòn bẩy cho các cuộc tấn công trên khắp Ukraine trong thời gian tới. Trong khi đó, Kyiv và phương Tây cho rằng chiến thắng ở thành phố này chỉ có ý nghĩa biểu tượng. Thời gian qua, máy bay không người lái được đánh giá là siêu vũ khí tiến hành các đòn đẫm máu ở chiến địa Ukraine. Tạp chí Newsweek của Mỹ hôm 10 tháng 4 đăng tải một video được phát tán trên Reddit ghi lại cảnh một máy bay không người lái của Ukraine tấn công chỉ huy Nga trên xe chiến đấu bộ binh BMP-3. Đáng chú ý, đây là khí tài được mệnh danh là nữ hoàng bộ binh của Moscow. Video cho thấy cảnh một quả lựu đạn được thả xuống từ trên cao nhắm vào xe chiến đấu bộ binh BMP-3 của Nga. Viên chỉ huy trên xe đã nhảy ra khỏi phương tiện và cố gắng thoát thân. Đoạn video có thể do lữ đoàn cơ giới số 72 của Ukraine ghi lại. Tuy nhiên, Newsweek chưa thể xác minh độc lập và đang liên hệ với Bộ Quốc phòng Ukraine và Nga xác thực. Xe chiến đấu bộ binh bánh xích BMP của Nga có tốc độ tối đa 43 dặm trên 1 giờ, phạm vi hoạt động khoảng 370 dặm. Nó được trang bị hệ thống pháo tên lửa 100mm, pháo tự động 30mm và súng máy 7,62mm, cũng như súng lắp trên thân xe. Chính quyền Ukraine thường xuyên chia sẻ các cảnh quay về các cuộc tấn công của mình. Trong đó có các đòn đánh được máy bay không người lái ghi lại. Theo Newsweek, thời gian qua máy bay không người lái đã đóng vai trò nổi bật trong các màn công phá của cả Moscow và Kyiv. Ông Anton Galachenko, cố vấn Bộ trưởng Nội vụ Ukraine, nói với Newsweek hồi tháng 2, máy bay không người lái là siêu vũ khí ở chiến trường Ukraine. Đây là cuộc chiến của các UAV.
Ở diễn biến khác đáng chú ý, NBC hôm 10 tháng 4 trích dẫn tài liệu mật bị rò rỉ của Lầu Năm Góc và tình báo Hoa Kỳ cho thấy các loại bom lượng thông minh tấn công trực diện phối hợp được gọi là JDAM mà Mỹ cung cấp cho Ukraine đã không phát nổ khi được triển khai ở chiến trường Đông Âu. Giới chức Mỹ đang tìm hiểu nguyên nhân. JDAM vốn là loại vũ khí thông minh được kỳ vọng có thể giúp Kyiv giải vây cho lực lượng phòng thủ ở Bakhmut và phá thế áp đảo về hỏa lực của Nga. Tuy nhiên, thông tin từ một tài liệu được gắn nhãn là tuyệt mật bị rò rỉ vừa qua cho thấy Mỹ đã tiến hành kiểm tra tại sao bom JDAM lại không phát nổ khi được Ukraine triển khai. Theo suy đoán được đề cập trong tài liệu, nguyên nhân có thể xuất phát từ việc ngòi nổ của bom không được lắp đặt chính xác hoặc tín hiệu GPS của nó gặp trục trặc do Nga nỗ lực gây nhiễu. Được biết, loại bom này được sản xuất chủ yếu để trang bị trên các máy bay tiên tiến của Mỹ và đồng minh. Tuy nhiên, TASS hôm 10 tháng 4 cho biết ông John Gagin, cố vấn của lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Donetsk tự xưng trước đó nói rằng vào ngày 10 tháng 3, lực lượng vũ trang Ukraine đã nỗ lực thả một quả JDAM do Mỹ sản xuất xuống khu vực gần Bakhmut để kiểm tra liệu loại bom này có thể được trang bị trên tiêm kích của Ukraine, được sản xuất từ thời Liên Xô hay không. Phó thư ký Lầu Năm Góc Sabrina Sai tuyên bố Bộ Quốc phòng Mỹ sẽ tiếp tục xem xét và đánh giá tính xác thực của các tài liệu bị rò rỉ và đang lan truyền trên mạng xã hội. Theo bà, Mỹ đang thúc đẩy nỗ lực liên ngành để tập trung đánh giá tác động từ vụ rò rỉ đối với an ninh quốc gia Mỹ cũng như các đồng minh và đối tác. Reuters bình luận các tài liệu bị rò rỉ có thể đã bị chỉnh sửa, trong đó có nhiều thông tin nhạy cảm như kế hoạch Mỹ và NATO giúp lực lượng vũ trang Ukraine phản công, lịch trình viện trợ vũ khí. Thông tin đã bị phát tán trên mạng xã hội, nhất là trên Twitter và Telegram. Reuters đánh giá đây có thể là vụ rò rỉ lớn nhất kể từ khi hơn 700.000 tệp, video và điện tín ngoại giao xuất hiện trên trang web Wikileaks vào năm 2013. Theo Sky News, dựa trên các nội dung rò rỉ, một số quan chức Mỹ nghi ngờ có thể người Mỹ đứng sau vụ việc. Tuy nhiên, không loại trừ khả năng các cá nhân thân Nga đã tham gia nỗ lực trên. Một sĩ quan CIA cho biết rất có khả năng Moscow đã dàn dựng vụ rò rỉ nhằm gieo rắc sự nghi kỵ và chia rẽ giữa Washington và các đồng minh. Khi được hỏi về những cáo buộc nói trên, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nói với các phóng viên rằng "Tôi không biết phải đánh giá như thế nào nữa. Chúng ta đều biết rằng, trên thực tế, phương Tây có xu hướng đổ lỗi mọi thứ cho Nga. Nói chung, đó là một căn bệnh." Nói về thông tin Mỹ theo dõi Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky, ông Peskov không loại trừ khả năng đó. Trên thực tế, Mỹ đã theo dõi nhiều nguyên thủ quốc gia trong thời gian dài, đặc biệt là ở châu Âu. Washington đã hứng chịu không ít điều tiếng. Ông nói. Ở diễn biến khác, hôm 10 tháng 4, trong cuộc hội đàm với Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu tại Minsk, Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko nói rằng ông muốn Nga cam kết sẽ bảo vệ Belarus nếu đất nước ông bị tấn công. Theo Reuters, ông Lukashenko cho biết đã thảo luận vấn đề này với Tổng thống Nga Vladimir Putin. Ông chủ Điện Kremlin đã đồng ý sẽ cung cấp đảm bảo an ninh như Minsk yêu cầu. Tuy nhiên, Belarus muốn có một cam kết chính thức. Belarus đang cho phép Nga triển khai quân trên đất của mình. Trong giai đoạn đầu của xung đột ở Ukraine, Moscow đã dùng lãnh thổ của Minsk làm bàn đạp, tiến hành cuộc tấn công vào thủ đô Kyiv. Kể từ cuối năm ngoái, hai nước đã tiến hành hàng loạt cuộc tập trận quân sự và ngoại giao cấp cao. Diễn biến trên làm dấy lên đồn đoán Belarus có thể chính thức tham gia vào đợt tấn công mới của Nga vào Ukraine. Tổng thống Lukashenko đã phủ nhận mọi cáo buộc. Ông chỉ tuyên bố sẽ đáp trả mọi hành vi xâm nhập lãnh thổ Belarus và mọi nỗ lực gieo rắc bất ổn. Hôm 10 tháng 4, tàu sân bay Sơn Đông của Trung Quốc đã tham gia cuộc tuần tra sẵn sàng chiến đấu của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA, đồng thời diễn tập quân sự quanh đảo Đài Loan, kéo dài từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 4. Dưới sự dẫn dắt của Trung tâm Chỉ huy tác chiến, binh lính thuộc nhiều binh chủng Trung Quốc đã phối hợp thực hiện các hoạt động kiểm soát và phong tỏa đảo, cũng như tấn công chính xác bằng hỏa lực sau khi nhận lệnh. Mục đích cuộc tập trận là kiểm tra toàn diện năng lực trinh sát, chỉ huy, tác chiến và hiệp đồng giữa các binh chủng dưới sự hỗ trợ của hệ thống tác chiến liên hợp. Phát ngôn viên của Bộ Chỉ huy cho biết, cuộc tập trận của Trung Quốc thay cho lời cảnh báo đanh thép của nước này đối với sự thông đồng giữa các lực lượng ly khai tìm kiếm độc lập trên đảo Đài Loan và thế lực bên ngoài. Đồng thời đây cũng là cuộc diễn tập đối phó hành động khiêu khích của các bên đối đầu. Người phát ngôn cũng cho biết, cuộc tập trận là vô cùng cần thiết để bảo vệ chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của Trung Quốc.
Theo ghi nhận của Reuters, vào hôm 10 tháng 4, bờ biển đảo Pitcairn của đảo Đài Loan, nơi gần Trung Quốc nhất, có vẻ vẫn yên bình, giữa lúc quân đội của Bắc Kinh tiến hành các cuộc tập trận ở vùng biển gần đó. Chỉ có vài chiếc thuyền đánh cá di chuyển nhanh chóng gần bờ biển Pitcairn vào chiều ngày 10 tháng 4. Cơ quan phòng vệ Đài Loan cho biết trong 24 giờ trước đó, hòn đảo đã phát hiện 71 máy bay và 9 tàu hải quân của Trung Quốc áp sát vùng lãnh thổ. Các lực lượng phòng vệ Đài Loan vẫn ở trong tình trạng báo động cao. Trung Quốc xem Đài Loan là một tỉnh chờ thống nhất và sẵn sàng dùng vũ lực thu hồi nếu cần. Điện Kremlin hôm 10 tháng 4 cho rằng Trung Quốc có mọi quyền hành động đáp trả những động thái khiêu khích lặp đi lặp lại chống lại nước này, cũng như có quyền tập trận quân sự xung quanh hòn đảo Đài Loan. Theo Reuters, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nhấn mạnh trước báo giới rằng các bên cần tôn trọng Trung Quốc vì họ đang hành động phù hợp với luật pháp quốc tế. Ông Peskov nói, chỉ trong một thời gian ngắn, chúng ta đã chứng kiến hàng loạt hành vi khiêu khích Trung Quốc. Trước diễn biến trên, tất nhiên, Bắc Kinh có quyền đáp trả, bao gồm diễn tập quân sự. Họ vẫn tuân thủ nghiêm ngặt luật pháp quốc tế. Mặt khác, bàn luận về chuyến công du của Tổng thống Pháp Macron đến Trung Quốc, trong đó ông chủ điện Elysee đã kêu gọi nhà lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình thuyết phục Nga thúc đẩy hòa bình ở Ukraine. Phát ngôn viên Điện Kremlin nói rằng Pháp không thể là cầu nối hòa bình cho xung đột ở Ukraine vì nước này đã tham gia trực tiếp và cả gián tiếp vào cuộc chiến. Taiwan News hôm 10 tháng 4 dẫn lời Albridge Combine, cựu phó trợ lý Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ về chiến lược và phát triển lực lượng cho biết, Trung Quốc đang xây dựng quân đội nhằm phô trương sức mạnh vượt ngoài đảo Đài Loan. Cựu quan chức chỉ ra, Bắc Kinh đang phát triển tàu ngầm hạt nhân và tàu sân bay. Đây vốn là những khí tài chủ lực của lực lượng hải quân nước xanh. Ông lưu ý thêm, Trung Quốc cũng đang phát triển mạng lưới vệ tinh, giúp quân đội có khả năng hoạt động hiệu quả ở các khu vực xa xôi. Cùng với đó là cải tiến các máy bay chiến lược tầm xa và tàu chở nhiên liệu. Bắc Kinh cũng đầu tư xây dựng lực lượng thủy quân lục chiến mạnh hơn. Đây là những yếu tố chứng tỏ tham vọng của một quốc gia muốn thể hiện sức mạnh trên khắp châu Á, thậm chí xa hơn nữa, cựu quan chức nói. Ông Kirby còn chỉ ra, Bắc Kinh đang xây dựng hoặc cân nhắc bố trí các căn cứ ở nhiều quốc gia và khu vực trên thế giới, bao gồm Biển Đông, Campuchia, Myanmar, Thái Lan và Indonesia ở Đông Nam Á. Bên cạnh đó còn có Djibouti, các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, Pakistan, Kenya, Sri Lanka, Seychelles và Tanzania ở khu vực Ấn Độ Dương, quần đảo Solomon và Vanuatu ở Nam Thái Bình Dương, cùng Guinea Xích Đạo, Angola ở bờ biển phía Tây châu Phi. Ông Kirby nói rằng Hoa Kỳ và các đối tác khác trong khu vực có thể bảo vệ đảo Đài Loan thành công, nhưng không thể hành động đủ nhanh chóng để đối phó sự gia tăng sức mạnh quân sự ngoạn mục của Trung Quốc. Ông cũng cảnh báo cánh quân quân sự tiếp tục nghiêng về phía có lợi cho Trung Quốc. Nếu tiếp diễn, xu hướng này sẽ thúc đẩy kịch bản Bắc Kinh thu hồi Đài Loan. Đánh giá của cựu quan chức Mỹ dường như cũng phù hợp với mục tiêu mà Trung Quốc đặt ra. Tại phiên bế mạc kỳ họp đầu tiên của Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc, Chủ tịch Tập Cận Bình kêu gọi tăng cường hiện đại hóa lực lượng vũ trang Trung Quốc về mọi mặt, tạo thành vạn lý trường thành thép để bảo vệ an ninh, chủ quyền và lợi ích quốc gia. Trong khi đó, quan hệ Trung Ấn đang có dấu hiệu tiếp tục căng thẳng sau chuyến thăm của Bộ trưởng Nội vụ Ấn Độ Amit Shah đến bang Arunachal Pradesh. Ông Shah đã tuyên bố không ai có thể xâm phạm một tấc đất của Ấn Độ. Reuters bình luận đây là một thông điệp cứng rắn có thể khiến Trung Quốc tức giận. Được biết, chuyến thăm của vị Bộ trưởng đến bang Đông Bắc là một phần của dự án khai trương cơ sở hạ tầng làng Kibito. Trước đó, Trung Quốc đã đổi tên một số địa điểm tranh chấp mà Ấn Độ gọi là bang Arunachal Pradesh ở miền đông nước này. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc nhấn mạnh, nước này kiên quyết phản đối chuyến thăm và coi các hoạt động của ông Shah trong khu vực là vi phạm chủ quyền lãnh thổ của Bắc Kinh. Trong những năm gần đây, Trung Quốc và Ấn Độ đã xảy ra các cuộc đụng độ ở khu vực biên giới tranh chấp. Tình hình căng thẳng khiến mối quan hệ song phương ngày một xấu đi. Ở khu vực Đông Á, hôm 10 tháng 4, hãng tin TASS cho biết một máy bay trinh sát của Mỹ đã bay qua bán đảo Triều Tiên trong bối cảnh căng thẳng trong khu vực ngày một gia tăng, do Bình Nhưỡng không hồi đáp các cuộc gọi từ Hàn Quốc trong ngày thứ Tư liên tiếp. Cụ thể, một chiếc trinh sát cơ Boeing RC-135V Private của Hoa Kỳ đã khởi hành từ căn cứ Okinawa, Nhật Bản để thực hiện chuyến bay trên biển Hoàng Hải, khu vực đô thị Seoul và các khu vực khác của bán đảo Triều Tiên.
Việc một trinh sát cơ bay qua bán đảo Triều Tiên là hoàn toàn bình thường, nhưng trong bối cảnh căng thẳng hiện nay, động thái trên đã thu hút sự chú ý của dư luận. Những hình ảnh được đăng trên Twitter cho thấy chiếc máy bay bay từ Tây sang Đông rồi quay trở lại qua bán đảo Triều Tiên dọc theo đường phân định quân sự hai miền. Theo hãng tin Yonhap Hàn Quốc, diễn biến trên xảy ra giữa lúc Triều Tiên đã ngừng các cuộc liên lạc hàng ngày thông qua đường dây nóng với Hàn Quốc hoặc kênh liên triều kể từ ngày 7 tháng 4 đến nay. Dù Seoul nhiều lần cố gắng liên lạc nhưng Bình Nhưỡng vẫn không hồi đáp. Phát ngôn viên chính phủ Hàn Quốc Koo Byung-sam cho biết Seoul đang cân nhắc đưa ra các phản ứng phù hợp. Theo một số chuyên gia, động thái trên có thể là cách Triều Tiên nêu thông điệp phản đối các cuộc tập trận chung của Mỹ và Hàn Quốc, cũng như đáp trả áp lực chính trị từ Seoul liên quan đến tình hình nhân quyền ở Bình Nhưỡng. Các nhà lập pháp Đảng Dân Chủ, phe đối lập chính ở Hàn Quốc vào hôm 10 tháng 4 bày tỏ lấy làm tiếc về thông tin Mỹ có thể đã bí mật do thám các quan chức an ninh hàng đầu của Seoul. Chi tiết vấn đề vẫn đang được các bên xác minh làm rõ, theo Reuters. Gần đây, nhiều tài liệu mật của Mỹ được cho là bị lan truyền rộng rãi trên mạng, dù nội dung có nhiều chi tiết không chính xác. Các vấn đề được nhắc đến trải rộng khắp thế giới, từ hệ thống phòng không của Ukraine cho đến cơ quan tình báo Mossad của Israel. Hiện các quan chức Mỹ đang đau đầu xác định nguồn rò rỉ thông tin. Giới chuyên gia nhận định một công dân Mỹ có thể là thủ phạm tung tin. Trong một số tài liệu bị rò rỉ, có thông tin nói rằng Washington gây áp lực với Seoul để yêu cầu cung cấp vũ khí cho Ukraine. Mỹ cũng hé lộ chính sách có thể áp dụng nếu phía Hàn Quốc từ chối làm theo yêu cầu trên. Ngay khi báo chí quốc tế đưa ra thông tin trên, một số nhà lập pháp của Đảng Dân Chủ ở Hàn Quốc nêu quan điểm, nghi vấn gián điệp nếu được chứng minh, thì đó là sự xâm phạm chủ quyền quốc gia của Hàn Quốc và là thất bại an ninh nghiêm trọng của chính quyền Tổng thống Yoon suk yeol. Văn phòng của Tổng thống Yoon ngày 9 tháng 4 cho biết đang xác minh thông tin bị rò rỉ, xem đó là ưu tiên hàng đầu. Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc cho biết sẽ đề nghị Mỹ thực hiện các bước phù hợp sau khi xác nhận chi tiết. Ở diễn biến khác, hôm 10 tháng 4, một chuyên gia kinh tế hàng đầu của Ngân hàng Phát triển Châu Á ADB có trụ sở tại Manila cho biết các quốc gia Đông Nam Á ASEAN được kỳ vọng sẽ là đòn bẩy phát triển kinh tế toàn cầu giữa lúc Trung Quốc mở cửa trở lại sau thời gian dài bế quan tòa cảng do đại dịch Covid-19. Cụ thể, Albert Park, nhà kinh tế trưởng của ADB đánh giá, ASEAN được kỳ vọng sẽ nằm trong nhóm những quốc gia có nền kinh tế phát triển mạnh nhất toàn cầu trong thời gian tới, dù khu vực vẫn còn đối mặt nhiều thách thức. Trước đó, vào hôm 4 tháng 4, ấn phẩm kinh tế thường niên của ADB dự báo GDP của châu Á sẽ đạt mức 4,8% trong cả năm 2023, tăng 0,6% so với năm ngoái. Ông Park cho biết, châu Á đang phát triển mạnh hơn bất kỳ khu vực nào khác trên thế giới và sẽ đóng góp đáng kể vào sự tăng trưởng toàn cầu. Nếu không tính Trung Quốc, Đông Nam Á sẽ là khu vực có mức độ tăng trưởng nhanh nhất của cả châu lục. Vị chuyên gia cũng nhận định, mặc cho những lo ngại về tình hình tài chính toàn cầu, lạm phát và xung đột địa chính trị giữa các cường quốc, các nước châu Á dường như không bị ảnh hưởng đáng kể bởi những yếu tố này. Ở các nước khác, những thách thức về lạm phát và việc thắt chặt chính sách tiền tệ sẽ mang lại các tác động tiêu cực. Nhưng ở châu Á, đặc biệt là ASEAN, vấn đề này dường như không tác động nhiều. Ông Park cho biết, một trong những yếu tố tạo đòn bẩy cho sự phát triển kinh tế của ASEAN là lĩnh vực dịch vụ, đặc biệt là du lịch. Ông Park chỉ ra việc các nền kinh tế phát triển chậm sẽ tác động đến xuất khẩu của ASEAN, nhưng điều đó sẽ được bù đắp bằng lĩnh vực du lịch. Một số quốc gia như Thái Lan, Campuchia và có thể là Philippines, sự phục hồi của ngành du lịch, đặc biệt là sự trở lại của du khách Trung Quốc sẽ thực sự tạo ra động lực tăng trưởng tích cực. Ở diễn biến khác đáng chú ý, hôm 10 tháng 4, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden tuyên bố ông dự kiến tái tranh cử tổng thống vào năm 2024, nhưng chưa sẵn sàng công bố kế hoạch cụ thể. Phát biểu trong một cuộc phỏng vấn với chương trình Today của kênh NBC trước lễ lăn trứng phục sinh tại Nhà Trắng, ông Biden khẳng định, tôi dự định tranh cử vào năm 2024, nhưng hiện tại chưa sẵn sàng công bố chính thức. Ông chủ Nhà Trắng Biden chia sẻ dự định trở thành ứng cử viên Đảng Dân Chủ tranh cử ghế tổng thống vào năm tới, cùng cộng sự là Phó Tổng thống Kamala Harris. Theo NBC News, các cố vấn hàng đầu của Nhà Trắng sẽ đưa ra quyết định cuối cùng về việc khởi động chiến dịch tái tranh cử của ông Biden trong thời gian tới. Tổng thống Biden sẽ bước sang tuổi 80 vào tháng 11 tới và trở thành tổng thống lớn tuổi nhất của Mỹ từ trước đến nay.
Liên quan đến vấn đề này, các cuộc thăm dò dư luận gần đây cho biết tuổi tác của ông Biden là mối quan tâm hàng đầu của người Mỹ nói chung và các cử tri đảng Dân Chủ nói riêng. Tuy vậy, giới quan sát cho rằng ông Biden hiện không có đối thủ nào xứng tầm trong nội bộ đảng Dân Chủ. Trong khi đó, ở phe Cộng hòa, cựu Tổng thống Donald Trump đang khởi động chiến dịch tranh cử cho nhiệm kỳ Tổng thống thứ hai của mình và đối mặt với nhiều đối thủ nặng ký. Giới chức và chuyên gia ở Colombia vô cùng lo ngại núi lửa Nevado del Ruiz sắp phun trào dữ dội. Ngọn lửa nằm cách thủ đô Bogota khoảng 130 km về phía tây, đang trải qua các hoạt động địa chất mạnh mẽ. Cơ quan khảo sát địa chất của Colombia vừa ghi nhận một cơn động đất mạnh nhất kể từ sau vụ phun trào núi lửa thảm khốc năm 1985. Khi đó, thảm kịch cướp đi sinh mạng của ít nhất 25.000 người. Mức độ thương vong lớn cũng là do mất cảnh giác. Chính phủ Colombia đã ban hành lệnh sơ tán trong khu vực có khả năng bị ảnh hưởng khi núi lửa phun trào. Quyết định này có thể ảnh hưởng đến 57.000 người. Giới chức hiện duy trì mức cảnh báo cao thứ nhì đối với nguy cơ núi lửa phun trào và chưa bắt buộc sơ tán. Dù vậy, Tổng thống Gustavo Petro liên tục khuyến khích người dân chủ động di tản. Chính quyền cam kết các biện pháp hỗ trợ cuộc sống và cứu giúp gia súc của nông dân. Ông Petro cho biết đã yêu cầu các quan chức đẩy nhanh công tác sơ tán cho 2.500 người có nguy cơ cao. Các chuyên gia lo ngại núi lửa ở Colombia có thể phun trào vô cùng dữ dội, thiêu đốt mọi thứ trên đường đi của dung nham. Tuy nhiên, vẫn không thể nói chính xác thời gian núi lửa phun trào và cường độ của nó. Theo Reuters, các nhà khoa học đang chú ý về sự gia tăng số lượng của rùa Quảng Đồng đến làm tổ, đẻ trứng trên các bãi biển phía tây Địa Trung Hải. Một số nhà nghiên cứu cho rằng thực tế này bắt nguồn từ tình trạng biến đổi khí hậu. Bên cạnh môi trường nước mặn trở nên ấm hơn, một yếu tố khác có lợi cho rùa Quảng Đồng, loài rùa biển vỏ cứng lớn nhất thế giới từng được xếp vào nhóm nguy cấp, chính là hàng loạt chương trình bảo vệ của quốc gia như Tây Ban Nha và Cộng hòa Cabo Verde. Quốc đảo châu Phi nằm giữa trung tâm Đại Tây Dương. Các nhà sinh học từ Pháp, Ý, Tây Ban Nha và Tunisia đã phát hiện rằng số lượng tổ rùa Quảng Đồng ở các nước này đã tăng đáng kể trong 10 năm qua so với giai đoạn 1990-2012. Nhà sinh vật học Anna Liria, người đứng đầu một tổ chức phi chính phủ chuyên giải cứu những con rùa bị thương ở quần đảo Canary của Tây Ban Nha, cho biết chúng tôi nghĩ rằng xu hướng này có thể là một quá trình định cư mới của rùa Quảng Đông. Loài rùa biển này ưa thích sống ở những vùng biển ấm, hiện nay chúng xuất hiện nhiều ở Địa Trung Hải, nhưng trong lịch sử chúng chủ yếu sinh sống ở một số nơi như là Florida, Cape Verde, Oman, Mozambique và Tây Úc. Chúng có xu hướng quay lại nơi chào đời của mình để đẻ trứng vài năm một lần. Địa Trung Hải đã ấm hơn 1,3 độ C trong giai đoạn từ năm 1982 đến năm 2019, theo một nghiên cứu công bố vào năm 2020 của Tổ chức Môi trường CEAM, có trụ sở ở Valencia, Tây Ban Nha. Nhà khoa học Liria cho biết biến đổi khí hậu thường gây bất lợi cho động vật hoang dã, nhưng tình trạng nước ấm hơn rõ ràng đã trở nên phù hợp hơn với loài rùa Quảng Đông. Tuy nhiên, thì bà Liria thận trọng nói rằng tuổi thọ của loài rùa này lên tới 100 năm, nghĩa là việc quan sát sự thay đổi hành vi của chúng nhìn nhận trong thời gian dài. Nữ chuyên gia nói với Reuters rằng các chương trình bảo vệ rùa biển thành công được triển khai trên toàn cầu trong những thập kỷ qua, cũng thúc đẩy số quần thể rùa sinh sôi. Một con rùa Quảng Đồng có thể dài 90 cm và nặng 150 kg. Kích thước và lớp vỏ cứng có thể bảo vệ chúng khỏi những kẻ săn mồi. Tuy nhiên, thì lưới đánh cá, cánh quạt của tàu thuyền và tình trạng ô nhiễm đã trở thành những mối đe dọa đáng kể. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.